Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món rau câu flan cà phê. Cái công thức này mình sẽ sử dụng rau câu giòn, và trong video Diễm chia sẻ rất là chi tiết cùng những điều lưu ý để khi mà rau câu mình đổ xong nó sẽ mướt mịn nè, không hề bị tách lớp, không chảy nước, rất là ngon luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món rau câu flan cà phê này với Diễm nha. Lấy một cái nồi nó có cái thành cao đó, Diễm cho vào 1400ml nước. Và bây giờ mình cho rau câu vào đây mình ngâm. Nước thì ở nhiệt độ phòng nha, không nóng cũng không lạnh. Đây là gói rau câu Diễm dùng hiệu của Thái Lan. Một gói như vậy nó là 25g và mình dùng hết luôn. Cho rau câu vào trong nồi nước mình sẽ khuấy cho rau câu nó thấm đều với nước và mình ngâm trong vòng 60 phút, giúp cho rau câu nó nở đó, khi mà mình nấu nó sẽ dễ tan hơn, và cũng là cách để cho nó tránh bị hiện tượng chảy nước khi mà rau câu đông lại. Bây giờ mình qua mình chuẩn bị cái phần flan. Ở đây Diễm có 5 cái lòng đỏ trứng gà ha. Tiếp theo Diễm cho vào 200g sữa đặc có đường. Và mình sẽ khuấy cho lòng đỏ trứng gà, sữa đặc có đường này nó thật là đều với nhau luôn nha. Sữa đặc nó thường nó lắng ở bên dưới cái thau, vậy mình nhớ khuấy ở bên dưới cho nó đều. Để cho cái phần flan nó béo và nó thơm hơn thì Diễm sử dụng kem phô mai. Đây là hộp kem phô mai Diễm dùng nè, hiệu của Na Uy. Thì một hộp như vậy nó là 125g và mình sẽ dùng hết luôn. Nếu mà mình không có cái kem phô mai này, mình có thể thay bằng 5 viên phô mai bò cười cũng được. Tiếp theo mình sẽ cho thêm kem tươi. Thì đây là cái hũ kem tươi Diễm dùng. Mình cho 300ml là một hũ này luôn. Về sữa đó thì mình sẽ cho 200ml và sữa không có đường nha, nên dùng sữa nguyên kem không tách béo thì sẽ ngon hơn. Cho nồi sữa, kem tươi và phô mai này lên bếp, mình để cái lửa trung bình và mình khuấy thiệt là đều để mình làm cho kem phô mai này nó tan. Thì mình không nên để cho sữa nó sôi tại vì Diễm thấy sữa nó sôi nó bớt đi cái độ béo đó. Nếu mà mình thấy sữa nó sôi thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ. Quan trọng là mình làm cho cái kem phô mai nó tan. Khi mình thấy nó tan hết như vậy nè, thì mình sẽ mang cái hỗn hợp sữa này mình cho vào trong hỗn hợp trứng và sữa đặc có đường. Mình khuấy thiệt là đều và mình cho từ từ vào nha. Đó, cái này là Diễm giữ nguyên cái thời gian mà Diễm cho cái hỗn hợp sữa kem tươi vào trứng luôn đó. Cứ khuấy thêm một chiều và khuấy cho thật là đều. Nếu mà mình sử dụng phô mai con bò cười thì nó sẽ khó tan hơn. Thì mình để trên bếp lâu hơn tí xíu và mình phải rây lại nhiều lần. Khi mà mình thấy hỗn hợp hòa đều rồi thì Diễm sẽ rây lại Và để cẩn thận hơn thì mình nên rây 2 lần. Thì mình thấy ở đây nè, đó, cái lòng trắng trứng và một ít phô mai nó chưa tan mình cứ để nguyên như vậy Diễm rây thêm một lần nữa. Và cái phần lợn cợn và lòng trắng trứng còn lại này mình bỏ đi nha. Để cho cái phần flan này nó thơm hơn thì Diễm sẽ cho thêm tinh chất vani 1 muỗng cà phê. Mình cũng có thể sử dụng vani bột. Khuấy đều thêm một lần nữa để sang một bên. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần rau câu cà phê. Diễm sẽ dùng cà phê hòa tan. Nếu mà mình không có thì mình sử dụng cà phê mình pha nước bình thường thôi. Cà phê hòa tan này Diễm dùng 80g. Nếu mà mình thích cái vị cà phê đậm hơn thì mình cho thêm, còn thích nhạt thì mình bớt lại. Diễm cho vào 350ml nước sôi và mình khuấy cho cà phê này nó tan thiệt là đều. Để sang một bên, bây giờ mình bắt cái nồi rau câu lên bếp. Rau câu sau khi mình ngâm được 60 phút thì bây giờ mình cho thêm đường vào. Lượng đường là 300g. Mình sẽ cho thêm tí xíu muối 1g để giúp cho cái rau câu nó đậm đà hơn. Và mình bắt lên bếp mình nấu liền luôn. Mình sẽ để cái lửa lớn để mình nấu nha. Và mình khuấy liền, tại vì đường nó nằm bên dưới nhất là cái bếp là điện từ, mình không khuấy liền thì nó dễ bị cháy cái rau câu. Khuấy thật là đều cho đường nó tan Khi mà đường tan hết rồi thì mình có thể để ở vậy mình không khuấy, hoặc là mình khuấy nhẹ đều được. Mình thấy rau câu vừa sôi lên thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ nha, hớt bọt và mình để cho nó nấu khoảng 1 phút thì mình được cái rau câu nó đã tan hẳn và cái nước nó rất là trong luôn. Việc mình khuấy hay không khuấy rau câu trên bếp Diễm thấy nó không có ảnh hưởng tới cái việc mà rau câu nó bị chảy nước khi mà nó đông nha. Bây giờ mình sẽ đi pha cái phần rau câu cà phê. Thì Diễm đông ra đây là 500ml hỗn hợp rau câu.
tiếp theo mình sẽ cho 300ml cái cà phê hồi nãy mình pha đó. Vậy là tổng cộng cái lượng này là 800ml nha. Và mình lấy cái hỗn hợp rau câu cà phê này, mình cho lại vào trong nồi và mình bắt lên bếp mình nấu. Mình để lửa làm sao mà mình thấy cái hỗn hợp rau câu của mình nó sôi nhẹ, hoặc là ít nhất nó phải bốc khói lên, nó bốc cái hơi nước thiệt là nhiều. Như vậy mới giúp cho rau câu khi mà nó nguội nó không có bị chảy nước. Và mình khuấy nhẹ ha, khi mà mình thấy nó sôi nhẹ thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ, mình giữ trên bếp. Cái nồi rau câu còn lại đó thì Diễm sẽ cho cái hỗn hợp flan vào, vừa cho mình khuấy thiệt là đều và mình cũng bắt lên bếp. Cái này Diễm lưu ý là mình sẽ để lửa trung bình và mình khuấy thiệt là đều nha. Nếu mà mình để lửa lớn thì nó dễ bị cháy bên dưới đó. Khi mà mình thấy cái hỗn hợp nó bốc cái hơi nước lên thì mình sẽ hạ xuống cái lửa nhỏ, mình không để lửa lớn nha. Để lửa lớn sẽ làm cho cái hỗn hợp flan này nó chín và nó bị lợn cợn, nó không có đẹp. Hai nồi rau câu thì mình luôn giữ trên bếp ở cái lửa nhỏ nha, cho hơi nước nó tỏ lên, như vậy thì mình đổ mới đạt. Cái khuôn thì Diễm sử dụng khuôn hình chữ nhật, có cái kích thước là 22 x 30cm, là vừa đủ với cái lượng rau câu này luôn. Đầu tiên mình sẽ cho một lớp rau câu cà phê 150ml. Mình để cho lớp rau câu này nó se mặt lại, cái thời gian nó khoảng từ 3 cho tới 5 phút, tùy cái nhiệt độ nhà mình nên kê cái đảnh bên dưới gì giúp cho rau câu nó mau nguội hơn. Mình kiểm tra ha, ở góc thì nó sẽ đông nhanh hơn, trong khi mà ngay giữa đó thì mình nhấn vào mình thấy nó còn mềm lắm. Quan trọng là mình thấy nó se mặt lại và cái tay của mình khi mình ấn vào nó rất là khô ráo. Như vậy lúc mà mình đổ thì nó không có bị bể ra. Về rau câu flan thì Diễm sẽ cho vào đây từ từ ha, mình cho ngay cái cạnh trước 750ml. Đó, cứ đổ nhẹ từ từ thôi. Và cái lớp này thời gian nó đông sẽ lâu hơn, mình đợi khoảng từ 15 cho tới 20 phút. Cái nồi rau câu trên bếp, nhất là nồi rau câu flan thì mình phải khuấy đều nha. Tại vì nếu mà mình để lâu nó sẽ đóng một cái lớp màng ở bên trên. Khi mà mình khuấy lại nó làm cho cái rau câu nó lợn cợn, nó không có được bóng và mịn. Sau khoảng 17 phút thì Diễm kiểm tra, ấn vào Diễm thấy là cái mặt nó đã se lại, và quan trọng mình cảm giác là nó sẽ chịu được một cái lớp nữa đổ lên trên, tức là nó có một cái độ đàn hồi nhưng mà chắc tại vì Diễm làm 2 lần. Lần đầu tiên Diễm đổ vào là cái lớp màu trắng này nó bị thun lại do nó còn hơi yếu đó. Đổ 100ml rau câu cà phê lên và mình để cho nó nguội khoảng từ 3 tới 5 phút luôn ha. Sau 3 phút thì mình cứ nên kiểm tra. Ấn vào mình thấy nó se mặt và cái ngón tay của mình nó khô ráo thì mình cho tiếp 100ml rau câu flan và cũng đổ nhẹ luôn. Rau câu flan này nó đặc hơn đó, vì vậy mình sẽ dùng một cái muỗng đó, mình dàn ra cho nó đều. Nếu mà mình thấy nó khó dàn đều thì mình cứ cho thêm tí xíu rau câu nữa, không sao hết. Và mình để cho cái lớp rau câu này nó nguội. Lớp này thì tại vì nó đặc nên nó nhanh nguội hơn, khoảng từ 2 tới 4 phút Kiểm tra thấy nguội rồi thì mình cho tiếp 100ml rau câu cà phê lên trên. Và cũng đợi cho nó nguội ha. Rồi mình lại cho thêm 100ml rau câu flan. Mình đổ lớp rau câu cà phê và rau câu flan ngay giữa như vậy. Chủ yếu là để cho cái rau câu của mình nhìn nó đẹp và hấp dẫn hơn thôi. Thì sẽ có tổng cộng là 2 lớp rau câu flan và 3 lớp rau câu cà phê ngay giữa ha. Vì vậy cái lớp cuối cùng này mình sẽ cho là 100ml rau câu cà phê lên trên. Cứ đổ nhẹ tay nha, tại vì đổ nhanh quá nhiều khi nó dễ bị bể đó. Cái phần rau câu cà phê còn lại trên bếp mình thấy nó sẽ đặc tại thời gian đợi lâu đó. Mình sẽ lấy cái nước cà phê hồi nãy mình pha còn lại là 50ml mình cho hết vào và mình bật lửa lên cho rau câu này nó sôi. Tại vì nếu mà mình không bật cho nó sôi thì lúc mà mình đổ xong nó dễ bị chảy nước lắm. Đó, khi mà Diễm thấy sôi lên như vậy thì Diễm hạ xuống cái lửa nhỏ và mình giữ nóng trên bếp. Lớp rau câu cà phê nó se mặt rồi thì mình sẽ lấy cái phần flan mình cho hết vào luôn nha. Đó, mình cứ cho từ từ ngay cái cạnh của nó như vậy. Và đổ thiệt là nhẹ tay ha. Mình sẽ để nguội tiếp tục trong khoảng thời gian từ 15 cho tới 20 phút. Một trong những cái nguyên nhân chính mà làm cho rau câu nó bị tách lớp, tức là cái lớp rau câu mình đổ lên nó bị nguội. Vì vậy khi mà mình đổ lên lúc nào mình cũng thấy cái rau câu nó phải bốc cái hơi nước lên như vậy nè. Thì dù cái rau câu nó se mặt lại rồi cứng mình đổ lên nó vẫn không hề bị tách. Diễm đã thử rất là nhiều lần rồi ha.
Lớp cuối cùng này mình sẽ để cho rau câu cà phê nó thiệt là nóng và mình đổ lên trên. Mình sẽ để cho khuôn rau câu này nó thật là nguội, không đậy lại nha. Khi mà nguội hẳn rồi thì mình có thể mang cất vào trong tủ lạnh. Đây là Diễm đã để nguội được 3 tiếng rồi nè. Bây giờ Diễm cắt ra thử luôn ha. Mình có thể cắt rồi mình cho vào hộp trong tủ lạnh cũng được, hoặc là mình cho nguyên khuôn vào luôn. Đây là rau câu flan á, vì vậy khi mình ăn mình thấy cái phần flan á, nó sẽ có cái độ mềm, nhưng mà rau câu vẫn có độ chắc giòn chứ không phải là mình ăn mà nó quá bở. Nhìn những cái lớp này mình thấy nó bám rất là chặt vào nhau, thì Diễm có lưu ý lúc mà mình đổ đó, quan trọng là cái nồi rau câu trên bếp nó phải nóng, thì lúc mà cái lớp rau câu nó có xe mặt cứng tới cỡ nào á, mình đổ cái lớp rau câu nóng lên nó vẫn bám chặt lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em đổ được món rau câu flan thiệt là đẹp và ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.